con không được trách mẹ con. Tất cả là tại ba. Tại ba nghèo quá. Mấy người nghèo lúc nào cũng sỉ gì là tại vì không có tiền thôi. Con thà như vậy á, chứ không để Linh giống mẹ con xưa đâu. Mày... phải lấy được quán quân của Innovation Idea Challenge lần này. Không điều gì có thể ngăn cản tôi. Thất bại thì mình làm lại. Tôi chỉ muốn bàn tới lợi ích của chú và công ty của chú thôi. Anh có bàn mà con hiểu không? Bạn bè có kiếp này không có kiếp sau. Không bất ngờ. Cắm đủ cho bà ta nữa cho mẹ. Những cơn mưa chỉ làm trời quang thêm sáng. Mình sẽ viết lên một trang sách mới. Vì cứ bước đi rồi mai sẽ tới. Dẫu có những lúc khởi sáng nay chưa thành hình hài. Chờ nhận ra đích đến chẳng quan trọng bằng những bước chân trên con đường dài.